Rồi, xin chào các em. Thì hôm nay chúng ta đi qua phần B của liên kết cộng hóa trị. Đó là sự hình thành liên kết sigma và liên kết pi. Rồi, chúng ta đi qua tìm hiểu sự hình thành liên kết sigma và liên kết pi. Thì các em đã biết rồi, liên kết cộng hóa trị thì nó được hình thành khi các orbital nguyên tử của hai nguyên tố xen phủ lẫn nhau. Như vậy liên kết sigma nó sẽ được hình thành khi các orbital xen phủ trục. Đây là xen phủ trục của hai orbital s, và đây là xen phủ trục của một cái orbital s và một cái orbital p. Và chúng ta còn có xen phủ trục của hai orbital p. Còn đối với liên kết pi hình thành khi các orbital xen phủ bên với nhau, nó hình thành nên liên kết pi. Đây là quá trình xen phủ bên của liên kết pi. Rồi chúng ta xét cái sự quan sát cái xen phủ trục của hai orbital s của nguyên tử hydrogen, nó tạo thành phân tử hydrogen. Thì chúng ta biết là cái electron nó chuyển động với vận tốc rất là lớn ở trong không gian. Thì hai cái orbital này nó độc thân. Đây là hai cái electron độc thân. Hai electron độc thân này nó rất là kém bền, cho nên với một tác dụng bên ngoài thì electron này dao động rất là lớn, nó sẽ phản ứng với nhau để nó tạo thành phân tử H2. Thì hai cái orbital s này nó sẽ kết hợp lại với nhau hình thành nên liên kết sigma. Ở đây chính là cái liên kết sigma giữa hai cái nguyên tử HH, nó tạo nên phân tử hydrogen. Ở đây là liên kết sigma. Và đây người ta xét chính là cái sự xen phủ trục của hai cái orbital s. Xen phủ trục hai orbital s hình thành nên liên kết sigma giữa H và H. Như vậy sự xen phủ giữa hai AO1S, đây là AO1S của hai nguyên tử hydrogen thì hình thành nên cái liên kết, một cái gạch nối này gọi là liên kết sigma, hay còn gọi là liên kết đơn. Chúng ta qua cái sự xen phủ thứ hai, đó là xen phủ giữa hai cái orbital s và orbital b. Đây cũng hình thành nên cái liên kết sigma. Đây chúng ta xét hai cái orbital s của hai cái nguyên tử, hai orbital s và b của nguyên tử H và nguyên tử fluorine. Thì hai cái orbital này nó xen phủ với nhau, nó hình thành nên liên kết sigma. Ở đây người ta gọi là cái sự xen phủ trục sp. Sự xen phủ giữa AOS là AO1S của nguyên tử H với AO2B của nguyên tử fluorine thì nó hình thành nên cái liên kết sigma. Đây chính là liên kết sigma, này gọi là liên kết đơn. Rồi chúng ta đi qua sự xen phủ hình thành liên kết sigma dạng thứ ba, đó là xen phủ giữa hai cái orbital b. Thì chúng ta xét hai nguyên tử fluorine. Thì hai nguyên tử fluorine này nó có lớp electron phân lớp ngoài cùng, đó là một lớp B. Cho nên các em thấy nó sẽ xen phủ BB, hay gọi là xen phủ trục BB. Đấy. Nó hình thành nên cái phân tử F2, đó là phân tử fluorine. Đây là liên kết sigma. Như vậy xen phủ trục BB này nó cũng hình thành nên liên kết sigma. Như vậy sự xen phủ giữa hai cái AO2B
của hai nguyên tử fluorine hình thành nên cái liên kết sigma. Như vậy chúng ta đã xét tới ba cái sự hình thành liên kết sigma. Đó là sự xen phủi giữa hai cái orbital S, một cái orbital S và orbital B, hay gọi là xen phủi SB, và orbital BB, hay gọi là xen phủi trục BB. Rồi chúng ta đi qua xét phần xen phủi tạo hình thành nên cái liên kết bi. Đó. Thì ở đây chúng ta thấy do cái oxy này, các em thấy đây, oxy này nó có hai cái electron độc thân ở cái vị trí BI và BZ này. Cho nên là hai cái electron độc thân này nó có xu hướng tham gia liên kết nên thành nên thứ nhất là liên kết sigma, thứ hai là liên kết bi. Ở đây chúng ta thấy thứ nhất ở đây phân tử oxygen hay là cái nguyên tử O2 hay oxy, hai nguyên tử oxy này nó sẽ xen phủi lẫn nhau. Thứ nhất là xen phủi trục, nó hình thành nên liên kết sigma. Ngoài ra cái phân tử oxygen này nó còn có cái sự xen phủi bên. Đấy, xen phủi bên có nghĩa là hai cái electron nó sẽ xen phủi với nhau, nó hình thành nên cái sự xen phủi bên. Đây là xen phủi bên. Như vậy trong phân tử của oxygen này nó sẽ có hai loại liên kết. Thứ nhất là liên kết sigma là xen phủi trục BB, thứ hai nó là liên kết bi xen phủi bên nha. Như vậy xen phủi giữa các orbital hình thành nên liên kết sigma và liên kết bi trong phân tử hydrogen. Xin lỗi, oxygen. Như vậy liên kết sigma là gì? Ở đây chúng ta định nghĩa liên kết sigma là liên kết cộng hóa trị được hình thành do sự xen phủi trục của hai orbital. Còn liên kết bi là cũng là liên kết cộng hóa trị luôn, nhưng nó sẽ được sự hình thành bởi sự xen phủi bên của hai orbital. Và ở đây các em hết sức lưu ý dùm, đó là cái liên kết bội. Liên kết bội ở đây chúng ta gồm có liên kết đôi và liên kết ba. Đấy. Ở đây là chúng ta học là xen phủi trục SS, xen phủi trục BB. Đó, và xen phủi bên, ở đây chúng ta học ở đây là xen phủi bên BB. Mô phỏng về cái xen phủi bên như thế này, là hai cái orbital B này nó chuyển động với vận tốc rất là lớn, nó sẽ xen phủi. Ở đây đáng lẽ là có mô hình 3D để chúng ta mới nhìn rõ hơn. Do tôi chưa có khai thác được ở trong này để mô hình 3D, cho nên chúng ta tạm thời chúng ta xem cái này. Đó là sự xen phủi hai bên giữa hai cái orbital B. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ nhất là xét về khái niệm liên kết sigma là liên kết hình thành do sự xen phủi bên của hai orbital cặp electron dùng chung, C lực hút tĩnh điện với hai ion cháy dấu, D là sự xen phủi trục của hai orbital. Rồi ở đây chúng ta lưu ý cái liên kết sigma là liên kết thế nào. Rồi các em lặp lại cái định nghĩa liên kết sigma. Liên kết sigma là liên kết cộng hóa trị được hình thành
do sự xen phủ trục của hai orbital. Xen phủ trục SS, xen phủ trục SB, xen phủ trục BB. Như vậy chúng ta chọn đáp án ở đây là câu D, đó là sự xen phủ trục của hai orbital. Chúng ta qua ví dụ thứ hai, đó là liên kết bi, là liên kết hình thành do sự xen phủ bên của hai orbital. Câu B là cặp electron dùng chung. Câu C là lực hút tĩnh điện của hai ông trái dấu. Câu D là sự xen phủ trục của hai orbital. Rồi ở đây chúng ta cũng lưu ý cái định nghĩa về cái liên kết bi, là liên kết cộng hóa hỏa tỷ được hình thành do sự xen phủ bên của hai cái orbital. Ở đây chúng ta xen phủ bên, cho nên chúng ta chọn đáp án là câu A. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ ba. Liên kết trong phân tử nào sau đây được hình thành nhờ sự xen phủ orbital SS? Thì chúng ta đã học bên trên rồi, orbital SS xen phủ lẫn nhau khi hai cái phân lớp S bên ngoài cùng của hai cái nguyên tử đó nó sẽ xen phủ lẫn nhau. Ở đây chúng ta sẽ chỉ có nguyên tử hydrogen, còn đối với chlorine là B rồi. Anh này cũng vậy. Đây cũng có một cái orbital B rồi. Cho nên chỉ có là hai cái orbital SS của nguyên tử hydrogen này nó kết hợp với nhau, nó hình thành nên cái phân tử hydrogen. Đây chính là cái liên kết sigma, gọi là liên kết bi, được hình thành do sự xen phủ của hai orbital S. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ tư. Liên kết trong phân tử nào sau đây được hình thành nhờ sự xen phủ orbital S và B? Thứ nhất là cái H2 hydrogen, chlorine, và phân tử ammonia, oxygen. Rồi ở đây các em hết sức lưu ý, đó là liên kết trong phân tử được hình thành giữa hai sự xen phủ orbital SB. Ở đây các em thấy cái hydrogen này nó tạo bởi hai cái orbital S, cho nên cái H2 là xen phủ SS. Còn đối với chlorine này nó là sự xen phủ hai orbital B, đó nó tạo nên sự xen phủ BB. Oxygen cũng vậy, đây cũng là hai cái orbital B hình thành nên sự xen phủ B. Thì chỉ có duy nhất cái câu C này, đó là cái ammonia hình thành ở sự xen phủ, đây là nitrogen. Thì các em thấy đây chính là cái orbital B và xen phủ với ba cái orbital S đó. Ba cái orbital S này nó sẽ xen phủ với ba cái electron, nghĩa là hình thành nên cái cặp electron dùng chung, tạo nên một phân tử ammonia ben. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ 5. Liên kết trong phân tử nào sau đây được hình thành nhờ sự xen phủ orbital BB? Ở đây chúng ta vẫn có như trên, phải không? Cái SS ở đây là chúng ta cái chlorine là BB và NH3 là SB, và hydrogen đây là cũng là cái SB luôn, hydrogen chloride. Thì đây chúng ta xét hai cái orbital B của chlorine. Như vậy nó hình thành nên cái sự xen phủ BB, hình thành lên liên kết
sigma, đây là sen phủ trục BB. Như vậy chúng ta chọn đáp án là câu B. Chúng ta đi qua các liên kết trong phân tử oxygen gồm 2 liên kết bi, 2 liên kết sigma, 1 liên kết bi và 1 liên kết sigma, 1 liên kết sigma. Rồi, chúng ta học ở trên rồi, các em biết liên kết bi nó được hình thành bởi hai orbital bởi sự xen phủ bên. Còn đối với liên kết sigma, đó chính là sự xen phủ trục hai orbital. Như vậy đối với cái oxygen các em biết nó là hai, nó có một cái đôi electron, một cái nói chung là hai cái electron độc thân trên cái orbital B, cho nên một cái xen phủ BB, một cái xen phủ bên, cho nên nó hình thành nên một cái liên kết bi và một liên kết sigma. Như vậy cái liên kết đôi này thì các em nhớ lưu ý, hết sức lưu ý, nó gồm có một liên kết sigma và một liên kết bi. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ 7 là số liên kết sigma và liên kết bi có trong phân tử CH4 ethylene lần lượt là. Rồi chúng ta quan sát ha. Ở đây cái phân tử ethylene thì chúng ta dễ cấu tạo ra cái khách bành là nguyên tử chung trung tâm. Thì các em thấy nó sẽ có một đôi electron, nó gọi là một cặp electron dùng chung. Thì đây chính là cái liên kết đôi, thì nó gồm một cái liên kết bi và một liên kết sigma, hay còn gọi là cái sự xen phủ trục và một sự xen phủ bên. Như vậy tất cả các liên kết đơn thì chúng ta đều là liên kết sigma. Cho nên ở đây chúng ta thấy là tổng liên kết sigma là 1, 2, 3, 4, 5 liên kết sigma và một liên kết bi. Như vậy chúng ta sẽ chọn đáp án là câu D. Rồi chúng ta qua ví dụ thứ 8, số liên kết sigma và liên kết bi có trong phân tử acetylen CH2 lần lượt là 2 và 4, 23, 32 và 51. Như vậy chúng ta cũng giống như trên, chúng ta vẽ cái cấu tạo của CH2 ra theo cái công thức electron. Thì các em thấy nó sẽ có 3 cặp electron dùng chung của hai nguyên tử khách bành, còn lại một cái liên kết đơn, thì nó dành chắc chắn cái hydrogen chỉ có thể là liên kết đơn hay là một cặp electron dùng chung thôi. Như vậy chúng ta ở đây các em thấy một cái liên kết 3 thế này thì nó sẽ có một liên kết 3 thì nó sẽ có hai cái liên kết bi xen phủ hai bên và một liên kết sigma. Như vậy số liên kết sigma ở đây chúng ta đếm là một liên kết đơn, hai liên kết và 3 liên kết sigma, còn lại hai bên xen phủ màu đỏ này chính là liên kết bi. Như vậy chúng ta sẽ chọn đáp án